Mùa đông năm thứ 184, tôi đã thấy tương lai một trận chiến đẫm nước. Gambo, chúa tể tiên tộc, cuối cùng cũng tuyên chiến với vua Thierry của người lùn. Gambo chọn mùa đông để khơi mào chiến tranh, Thierry chọn đáp trả để chôn vùi kẻ ngạo mạn. Hai quốc gia giờ sẽ đổ máu vì lòng kiêu hãnh. Tạm nói mấy anh tiên trước, sau 10 năm, con rồng béo và mấy anh tiên giờ đã chơi với nhau. Nên mấy anh tiên phát triển rất tốt, diện tích vương quốc 62 ô, dân số 72 mạng, trong đó tận 30 thằng là lính, chỉ số rất khá. Vậy cần xem mấy anh người lùn có gì để đáp trả. Diện tích rất hạn chế, chỉ 22 ô đất, tổng dân số 21 và không có lính. Đọc qua tôi thấy chỉ số thật tệ hại, thế này làm ăn đéo gì, chờ chết à. Dù vậy mấy anh tiên cũng đừng có oai, vì ngay phía trên đầu họ còn có một quốc gia khác đang âm thầm phát triển. Đó là loài người, loài máu chiến nhất cái thế giới này. Với diện tích 69 ô, tổng dân số 48 và có 10 người trong đó là lính, mới lập quốc mà đã có lính, quá đẳng cấp. Rõ ràng trên bản đồ như này là bên các anh Human rất có lợi thế, hơn hẳn hai bên kia, Tam Quốc gọi bằng mồm.